Bỏ lại xa hoa, chị gái Tây Ban Nha quyết sống như người bản địa ở Việt Nam, họ coi tôi còn hơn cả người thân. Các bạn thân mến, có lẽ ai trong chúng ta cũng từng mơ về một cuộc sống xa hoa, tiện nghi, với ánh đèn rực rỡ nơi thành phố hiện đại. Nhưng bạn có tin được không, có một cô gái Tây Ban Nha, vốn sinh ra trong nhung lụa, lại quyết định bỏ lại tất cả sau lưng để tìm đến Việt Nam. Không phải để nghỉ dưỡng, cũng chẳng phải để trải nghiệm ngắn hạn, mà là để sống như một người bản địa thực thụ. Điều khiến cô ấy choáng váng không chỉ nằm ở những bữa cơm dân dã, những phiên chợ quê đầy màu sắc hay cảnh vật yên bình đến lạ lùng, mà còn là cách mà người Việt mở lòng, đối xử với cô chẳng khác nào một thành viên trong gia đình, thậm chí còn hơn cả ruột thịt. Và đó chính là cú sốc văn hóa lớn nhất khi một người nước ngoài nhận ra rằng thứ họ tìm kiếm bấy lâu không phải tiền bạc, không phải xa hoa, mà chính là sự ấm áp, tình nghĩa và sự sẻ chia giản dị trong từng khoảnh khắc đời thường ở mảnh đất hình chữ S này. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng theo dõi câu chuyện đầy xúc động ấy, nơi mà một cô gái Tây Ban Nha đã tìm thấy một ngôi nhà thật sự tại Việt Nam. Hãy cùng mình bước vào hành trình dài hơn cả phim bộ Việt Nam, với những chi tiết siêu chân thật, siêu gần gũi và đậm chất Việt. Từ thành phố lung linh đến quyết định điên rồ. Anna, cô gái Tây Ban Nha mà mình tạm gọi tên cho dễ kể, lớn lên ở Barcelona, một thành phố rực rỡ của Tây Ban Nha, nơi ánh đèn neon soi sáng những con phố, nhà hàng 5 sao luôn tấp nập và những bữa tiệc xa hoa kéo dài đến sáng. Cuộc sống của Anna có thể nói là trong mơ với nhiều người, căn hộ sang trọng, đồ ăn ngon và những chuyến du lịch đến các thành phố lớn như Paris, London. Nhưng sâu thẳm trong lòng, Anna luôn cảm thấy thiếu một điều gì đó, một sự kết nối chân thật, một trải nghiệm khiến cô cảm thấy mình thực sự sống. Tôi đã đi qua nhiều nơi, nhưng tất cả đều có cảm giác giống nhau, đẹp, tiện nghi, nhưng thiếu cái hồn, Anna chia sẻ. Cô bắt đầu mơ về một chuyến đi khác biệt, nơi cô không chỉ là một du khách check-in chụp ảnh, mà là một người hòa mình vào văn hóa, vào nhịp sống của một vùng đất xa lạ. Và rồi, Việt Nam xuất hiện trong tâm trí cô như một điểm đến hoàn hảo, một đất nước với thiên nhiên hùng vĩ, con người thân thiện và một lối sống giản dị mà cô khao khát. Thế là, một ngày đẹp trời, Anna làm điều mà bạn bè cô gọi là điên rồ, cô bán đi một số đồ đạc không cần thiết, gói ghém hành lý, mua một chiếc xe đạp địa hình và đặt vé máy bay đến Việt Nam. Tôi muốn sống như một người bản địa, ăn những món họ ăn, ngủ ở những nơi họ ngủ và cảm nhận đất nước này bằng chính đôi chân của mình, cô nói. Cả nhà, nghe mà thấy ngầu chưa? Từ một cô gái thành phố, Anna quyết định bước vào một hành trình đầy thử thách, không biết trước điều gì đang chờ đợi. Hành trình đạp xe miền Bắc, một cuộc phiêu lưu đầy cảm xúc. Anna chọn xe đạp làm bạn đồng hành để khám phá miền Bắc Việt Nam. Với cô, xe đạp không chỉ là phương tiện di chuyển, mà còn là cách để cô chạm vào từng nhịp thở của vùng đất này. Hành trình kéo dài 25 ngày, bắt đầu từ những cung đường gập ghềnh ở Hà Giang, qua những cánh đồng lúa xanh mướt ở Yên Bái, những khu rừng nhiệt đới ở Pù Luông và kết thúc ở Ninh Bình, nơi được mệnh danh là Hạ Long trên cạn. Đích đến cuối cùng là Hà Nội, cách điểm xuất phát khoảng 500 km. Nhưng cả nhà ơi, đạp xe đường dài không phải chuyện dễ đâu. Anna phải đối mặt với hàng loạt thử thách. Có ngày trời mưa tầm tã, độ ẩm cao làm quần áo giặt mãi không khô, khiến cô phải mặc đồ ẩm ướt cả ngày. Có ngày cô phải leo những con dốc cao cả ngàn mét, mồ hôi chảy ướt áo, chân thì mỏi rã rời. Có lúc tôi chỉ muốn dừng lại và hét lên, trời ơi, sao tôi lại làm chuyện này? Anna cười kể. Một lần, ở một con đường vắng, Anna gặp một tình huống hơi creepy khi một người đàn ông bên đường khoe của quý. Cô kể, lúc đó tôi hoảng lắm, chỉ muốn đạp xe thật nhanh để quên đi. Nhưng rồi tôi tự nhủ, không sao, chuyện này chỉ là một khoảnh khắc nhỏ, không thể làm hỏng cả chuyến đi. Cả nhà, đúng là tinh thần thép luôn. Dù gặp khó khăn, Anna vẫn giữ được sự lạc quan và tiếp tục hành trình. Để giữ tinh thần mượt mà, Anna tạo ra những thói quen nhỏ. Mỗi sáng, cô gấp quần áo đúng kiểu, xếp ba lô theo thứ tự cố định, mặc bộ đồ quen thuộc và ăn những món đơn giản như bánh mì kẹp trứng hoặc bún chả. Những thói quen này giống như một cái neo, giữ tôi bình tĩnh giữa những ngày dài trên đường, cô chia sẻ. Cô còn bật podcast hoặc nhạc Việt Nam, đặc biệt là nhạc của Sơn Tùng MTP, để lấy động lực khi leo dốc. Tôi không hiểu lời bài hát, nhưng giai điệu thì siêu cuốn. Cô cười. Tình người Việt ấm áp hơn cả gia đình. Điều làm Anna choáng váng nhất trong chuyến đi không phải là những cảnh đẹp hùng vĩ, mà là tấm lòng của người Việt. Ở mỗi nơi cô dừng chân, từ những homestay nhỏ xíu ở vùng cao đến những quán cơm bình dân ven đường, người dân luôn chào đón cô bằng nụ cười và sự ấm áp khó tả. Một trong những kỷ niệm đáng nhớ nhất của Anna là khi cô dừng chân ở một homestay ở Yên Bái,
do chị Bi và cô con gái nhỏ Ginny quản lý. Homestay này nằm giữa một thung lũng xanh mướt, xung quanh là những cánh đồng lúa và núi đồi. Chị Bi không chỉ chuẩn bị một căn phòng sạch sẽ, gọn gàng, mà còn nấu cho Anna một bữa cơm thịnh soạn, thịt kho tàu thơm lừng, canh chua cá lóc, rau muống xào tỏi và một đĩa mắm nêm cay xè. Anna kể, tôi ngồi ăn mà cảm giác như được mẹ chăm sóc. Chị Bi cứ gắp thức ăn cho tôi, hỏi tôi có thích món này không, có cần thêm cơm không. Tôi chỉ biết cười và nói cảm ơn liên tục. Khi Anna hỏi xin ít cơm thừa để mang đi ăn trưa hôm sau, chị Bi nhất quyết không đồng ý. Cơm thừa sao mà ăn được? Để chị nấu cơm mới, chiên trứng mới cho con. Chị Bi nói. Sáng sớm hôm sau, chị dậy từ 5 giờ để chuẩn bị một hộp cơm đầy ắp, cơm trắng, trứng chiên, thịt kho và cả một ít rau luộc. Anna xúc động, tôi chỉ là một người khách lạ, nhưng chị Bi đối xử với tôi như con gái. Tôi chưa bao giờ cảm thấy mình là người ngoài ở đây. Một khoảnh khắc siêu dễ thương khác là khi Anna đang hì hục leo một con dốc ở Phú Thọ, mệt đến mức chỉ muốn nằm dài ra đường. Bỗng nhiên, một cậu bé tên Dũng, đi xe đạp điện, xuất hiện như người hùng từ trên trời rơi xuống. Dũng thấy Anna mệt, bèn hỏi, chị ơi, em kéo chị lên dốc nhé. Và thế là, cậu bé dùng xe đạp điện kéo Anna lên tận đỉnh dốc, tiết kiệm cho cô cả nửa tiếng đạp xe và bao nhiêu sức lực. Anna cười tươi như hoa, cảm ơn Dũng rối rít, cậu bé này đúng là người hùng của tôi hôm đó. Tôi đoán Dũng thấy mặt tôi khổ sở quá, nên mới ra tay giúp đỡ. Dũng còn biết Anna là YouTuber, nên hào hứng hỏi, chị quay video à? Chị có đăng lên YouTube không? Anna bảo, khoảnh khắc đó không chỉ giúp cô vượt qua con dốc, mà còn làm cô thấy ấm lòng vì tinh thần giúp đỡ của người Việt. Ở Việt Nam, bạn không bao giờ cảm thấy cô đơn, vì luôn có ai đó sẵn sàng giúp bạn, cô nói. Trà đá, thuốc lào và những câu chuyện bên đường. Ở một đỉnh đèo khác, Anna được một anh tài xế xe tải mời uống trà. Cô miêu tả, trà Việt Nam nặng đô lắm, mùi khói khét lẹt, uống một ngụm là tỉnh cả người. Anh tài xế còn mời cô thử thuốc lào, món đặc sản miền Bắc, hút qua ống tre, mà chỉ một hơi thôi là phê luôn. Anna lịch sự từ chối, tôi cảm ơn, nhưng hút thuốc không phải sở thích của tôi. Cô cười kể, anh ấy cứ khăng khăng rằng thuốc lào sẽ giúp tôi khỏe hơn, nhưng tôi chỉ xin thêm một ly trà đá thôi. Những câu chuyện như thế cứ nối tiếp nhau. Ở Phú Thọ, một bà cụ bán quán nước tặng Anna nắm xôi nếp gói trong lá chuối, còn nắm tay cô dặn, con phải quay lại ăn Tết với bà nhé. Cú sốc văn hóa, tìm thấy nhà ở Việt Nam. Anna chia sẻ, trước khi đến Việt Nam, cô đã đi qua nhiều nơi, từ những thành phố hiện đại ở châu Âu như Paris, London, đến những vùng đất xa xôi ở châu Á như Thái Lan, Ấn Độ. Nhưng chưa nơi nào làm cô cảm nhận được sự ấm áp như ở Việt Nam. Ở đây, cô không chỉ là một du khách, mà là một người bạn, một người con, một người chị được mọi người chào đón. Một lần ở Pù Luông, Anna dừng chân ở một quán nước nhỏ bên đường. Bà cụ bán quán không nói được tiếng Anh, nhưng cứ cười tươi, rót trà đá cho cô và tặng cô một nắm xôi nếp gói trong lá chuối. Qua điện thoại dịch, Anna và bà cụ trò chuyện về đủ thứ, từ chuyện trồng lúa, chăm cháu, đến những ngày lễ Tết. Bà cụ nắm tay tôi, bảo tôi phải quay lại để ăn cỗ Tết, Anna xúc động kể. Tôi cảm thấy như mình có một gia đình ở đây, dù chỉ mới gặp bà vài tiếng. Cú sốc lớn nhất với Anna là khi cô nhận ra, thứ cô tìm kiếm bấy lâu không phải là những khách sạn 5 sao hay những bữa ăn đắt tiền, mà là những khoảnh khắc giản dị như thế này. Ở Việt Nam, cô học được rằng hạnh phúc không nằm ở sự xa hoa, mà ở những nụ cười, những bữa cơm chia sẻ và những câu chuyện kể bên hiên nhà. Tôi đến Việt Nam để tìm một cuộc sống khác, nhưng tôi tìm thấy một ngôi nhà, cô nói. Sống như người bản địa, hòa mình vào nhịp sống Việt. Để sống như một người bản địa, Anna không ngại nhập gia tùy tục. Cô học cách ăn phở đúng kiểu, cầm đũa, gắp rau thơm, thêm tí ớt, chanh và húp nước dùng nóng hổi. Cô còn thử ăn bún chả ở một quán vỉa hè, vừa ăn vừa nghe mấy bác xe ôm kể chuyện đời, chuyện nghề. Họ kể về việc chạy xe cả ngày, về con cái học hành, về những ngày mưa gió vẫn phải ra đường. Tôi nghe mà thấy cuộc sống của họ thật đáng trân trọng, cô chia sẻ. Cô cũng học cách chill theo kiểu Việt Nam. Ở miền Bắc, giờ nghỉ trưa từ 11 giờ 30 phút đến 1 giờ 30 phút là thiêng liêng lắm. Trẻ con tan học, hàng quán đóng cửa, người dân tranh thủ chợp mắt dưới bóng cây hay trên băng ghế. Anna nhanh chóng nhập hội, dừng xe nghỉ trưa, ăn một tô bún bò, rồi nằm dài nghe tiếng chim hót, gió thổi qua cánh đồng. Cái vibe này giống siesta ở Tây Ban Nha, nhưng ở Việt Nam, nó có thêm cái hồn quê, cái chất mộc mạc mà tôi yêu, cô nói. Thiên nhiên Việt Nam, vẻ đẹp và nỗi trăn trở. Không chỉ bị cuốn hút bởi con người,
Anna còn mê mẩn thiên nhiên Việt Nam. Cô đạp xe qua những khu rừng nhiệt đới ở Pù Luông, nơi cây cối xanh mướt, không khí ẩm ướt và cảnh vật như bước ra từ một bộ phim. Cô trầm trồ trước sự đa dạng sinh học, khỉ, hươu, tê tê và những loài chỉ có ở Việt Nam. Nhưng điều làm cô buồn là suốt hành trình, cô không thấy bất kỳ con vật nào. Chúng ở đâu đó trong rừng, nhưng vì phá rừng và săn bắn, chúng phải trốn, cô thở dài. Ở Cúc Phương, Anna ghé thăm trung tâm cứu hộ động vật hoang dã, nơi bảo vệ các loài linh trưởng, rùa và tê tê. Cô xúc động khi nghe về những nỗ lực cứu hộ, nhưng cũng xót xa vì nhiều loài đã tuyệt chủng trong tự nhiên. Việt Nam đẹp quá, nhưng nếu không bảo vệ, chúng ta sẽ mất đi những điều quý giá này, cô nói. Cô kể về một con tê tê được cứu từ tay bọn buôn lậu, nhưng vì quá phụ thuộc vào con người, nó không thể trở lại tự nhiên. Nhìn nó, tôi vừa buồn vừa hy vọng. Buồn vì những gì đã mất, nhưng hy vọng vì những người đang cố gắng cứu chúng, cô chia sẻ. Ở Pù Luông, Anna đạp xe qua những cánh đồng lúa bát ngát, những dãy núi đá vôi hùng vĩ. Cô ấn tượng với cách người dân ở đây sống hòa hợp với thiên nhiên, xây dựng các homestay thân thiện với môi trường. Nhiều nơi trên thế giới, du lịch phá hủy thiên nhiên. Nhưng ở Pù Luông, tôi thấy một sự cân bằng. Họ xây dựng để phát triển, nhưng vẫn giữ được vẻ đẹp nguyên sơ, cô nói. Ninh Bình, điểm dừng chân cuối cùng đầy cảm xúc. Hành trình của Anna kết thúc ở Ninh Bình, nơi được mệnh danh là Hạ Long trên cạn. Cô đạp xe qua những dãy núi đá vôi hùng vĩ, những dòng sông lặng lẽ và ghé thăm chùa Bích Động, một ngôi chùa cổ nằm trong hang động lấp lánh như ngọc. Dù Ninh Bình đông khách du lịch, Anna vẫn tìm được những góc yên bình, nơi cô ngồi thiền, ngắm cảnh và nghĩ về cả hành trình đã qua. Cô kể, ở Ninh Bình, tôi cảm nhận được sự giao thoa giữa thiên nhiên và tâm linh. Những ngôi chùa, đền thờ nằm rải rác trong cảnh sắc, hòa quyện giữa Phật giáo, Đạo giáo và tín ngưỡng dân gian. Tôi cảm thấy một sự tĩnh lặng kỳ diệu, như thể mọi thứ đều có ý nghĩa. Một sáng sớm, Anna leo lên hang múa để ngắm bình minh. Từ đỉnh hang múa, cô nhìn thấy cả vùng Tam Cốc trải dài với những cánh đồng lúa, những dãy núi đá vôi và dòng sông uốn lượn. Tôi đứng đó, cảm giác như cả thế giới đang thở cùng tôi, cô nói. Sau đó, cô đi thuyền ở Tràng An, lướt qua những hang động và vách đá, ngắm ánh nắng lấp lánh xuyên qua những khe đá. Tự nhiên ở đây đẹp đến mức làm tôi quên đi mọi mệt mỏi. Nó nhắc tôi rằng, thế giới này vẫn còn những điều kỳ diệu, cô chia sẻ. Sau Ninh Bình, Anna lên xe buýt về Hà Nội, kết thúc hành trình đạp xe. Ở Hà Nội, cô hòa mình vào không khí náo nhiệt của ngày thống nhất 30/4, cảm nhận được niềm tự hào và cảm xúc của người Việt. Cô ghé thăm Hồ Gươm, Văn Miếu, Bảo tàng dân tộc học và thưởng thức những món ăn đặc trưng như phở, bún chả và cà phê trứng. Cà phê trứng đúng là một phát minh vĩ đại. Tôi chưa bao giờ nghĩ cà phê có thể ngon như thế, cô cười. Nhưng điều Anna trân trọng nhất là những bài học cô mang về từ Việt Nam. Cô kể, tôi nhận ra mình mạnh mẽ hơn tôi nghĩ. Đạp xe một mình qua những con đường xa lạ, đối mặt với mưa gió, dốc cao và cả những khoảnh khắc khó khăn, tôi học được cách tin vào bản thân. Cô cũng học được cách sống chậm, trân trọng những điều nhỏ bé như một nụ cười, một bữa cơm hay một lời chào từ người lạ. Các bạn thân mến, vậy là hành trình của Anna, cô gái Tây Ban Nha bỏ lại xa hoa để sống như một người bản địa ở Việt Nam, đã khép lại, nhưng những gì cô để lại thì quá đỗi tuyệt vời. Từ những bữa cơm dân dã, những phiên chợ quê đầy màu sắc, cho đến những nụ cười ấm áp của người dân nơi đây. Tất cả đã khiến Anna thốt lên, tôi không còn là khách lạ, họ coi tôi còn hơn cả người thân. Và đó cũng chính là Việt Nam, nơi hạnh phúc không nằm ở những thứ xa hoa, mà ở tình người, ở sự sẻ chia giản dị trong từng khoảnh khắc. Một đất nước có thể khiến một cô gái ngoại quốc cảm thấy tìm thấy ngôi nhà thật sự của mình. Các bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Nếu là Anna, liệu bạn có dám bỏ lại sau lưng sự tiện nghi để sống một cuộc đời giản dị mà đầy tình người như thế? Hãy để lại bình luận bên dưới cho mình biết nhé! Và đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh để chúng ta còn gặp nhau trong những câu chuyện tiếp theo. Những câu chuyện sẽ còn nhiều bất ngờ và cảm xúc hơn nữa. Hẹn gặp lại cả nhà trong video sau.